Em đồng ý làm vợ anh. Dạ, alo em nghe à? Dạ, có ạ, đây ạ. Xin gọi. Dạ anh ạ. Thế ạ. Vâng. Vâng. Báo cáo rõ. Chí. Hả? Đồng ý đi, bọn em còn đi đánh án. Cô, tôi đồng ý nhá. Anh ơi, xong rồi, đi. Đi đâu? Đánh án luôn. Bọn anh phải đi đây. Ừ, thế thôi, mấy anh em đi nhá. Cứ yên tâm, từ giờ em và bé Linh đều không cô đơn.